Hello, xin chào cả nhà ha. Hôm nay cả nhà có thấy mình ngầu không? Nếu thấy mình ngầu thì khi xem video các bạn nhớ like và share cái video giúp mình ha. Và cũng đừng quên bấm cái nút đăng ký kênh, cái nút màu đỏ ở góc bên dưới màn hình, mé bên tay phải đó, để ủng hộ tinh thần của mình ha. Năm nay gần 50 lồi bánh chưng rồi, thì mới được làm cái clip là hướng dẫn cho các bạn lắp cái bảng điện này vào mạch điện. Rồi, nói vui với các bạn thôi. Rồi, chúc các bạn ngày mới nhiều sức khỏe ha, lúc nào cũng luôn vui vẻ ha. Rồi, còn bây giờ mình bắt đầu vô việc ha. Rồi, để mà đi cái hệ thống điện ở trong nhà đó các bạn, đi dây nổi á, thì người ta thường dùng cái nẹp này ha. Đó, đây là cái nắp nè, đây là cái thân. Thì cái nẹp này đó thì thường đó là người ta đi vô những cái nắp nha, những cái góc tường, những cái cạnh tường như vậy cho nó gọn, nó đẹp ha. Còn ở bên trên đó người ta thường đi ở bên dưới cái trần nè các bạn. Đó, các bạn thấy không, bên dưới cái chỉ xanh ha, đi lên cao về cho nó mới gọn ha. Rồi, thì khi mà mình gắn mấy cái nẹp này lên trên tường đó thì các bạn nhớ giùm mình á là mình không có đóng đinh vô đây nha. Nếu mình đóng đinh thì nó sẽ rớt hết nè. Đó. Thì như vậy, ở những cái góc cái cạnh như vậy đó thì các bạn cắt góc 45 độ ha, các bạn ráp nó vô ha, cho nó vuông vức ha. Còn mà khi mà mình gắn lên trên tường á thì các bạn dùng cái khoan các bạn để canh ngay thẳng rồi các bạn khoan thẳng vô luôn xong các bạn lấy tắc kê các bạn đóng vô. Đó, như vậy nó mới chắc ha, chứ còn đóng đinh là nó rớt ra hết ha. Rồi sau khi bắt đóng tắc kê vô rồi đó thì các bạn có thể là bắt đít vô thêm cho nó chắc. Còn đối với cái cuộn dây đó, khi các bạn ra dây đó thì nếu đối với cái dây lớn này nè thì các bạn ra dây đó, thì các bạn lấy cái vòng ở bên ngoài nha, đừng lấy ở vòng trong. Lấy vòng ngoài thì các bạn mới xả ra như vậy. Một người nắm cái đầu này kéo đi ha, một người mới xả ngược ra như vậy, thì mình ra dây như vậy nó mới thẳng. Đó. Rồi nếu trong trường hợp á, mà lỡ mà các bạn mà ra dây, các bạn lấy cái dây ở bên trong này các bạn kéo ra đó, mà lỡ mà nó rối á, thì mình xử lý sao? Khi mà nó rối nó cong queo hết như vậy thì mình không có thể nào mà mình đi mà mình nắn từng khúc này được ha, nó rất là mất công ha các bạn. Thì các bạn cứ xả cái rối ra hết đi, xong rồi phải hai người các bạn xả rối ra hết, hai người mỗi người một đầu, các bạn kéo căng cái sợi dây ra ha, rồi các bạn cứ đập xuống dưới đất, đập 2-3 cái là dây nó sẽ thẳng ra hết. Đó. Thì khi dây nó thẳng vậy thì lúc mà mình đưa vô cái nẹp nó rất là dễ ha. Rồi còn đối với lại những cái dây nhỏ, ví dụ như những cái dây đi đèn như là cáp 1.5 nè, hay là những cái dây súp như vậy, tại vì mình cái đầu ở bên trong mé bên trong cái cuộn dây ha, thì khi mình cái dây nhỏ nó mềm nó không có bị cong queo, nó rút ra rất là dễ. Đó. Sau khi đi đẹp xong ha, thì bây giờ mình tiến hành ra cái dây các bạn ha. Rồi, đây là cái cặp dây nguồn ha. Cái cặp dây nguồn thì các bạn mình sẽ đi từ cái cầu dao này mình đi ha, mình dẫn nó đi trước ha, thì các bạn cứ đo nó như vậy. Đó. Các bạn cứ lắp nó đây. Rồi đây là cái sợi dây đèn nè. Các bạn cứ kéo từ cái chỗ mình muốn lắp cái đèn ở chỗ nào đó, các bạn cứ kéo về, các bạn tốc độ đây đi. Xong rồi chỗ này đó mình sẽ nối một cặp dây nguồn mình đưa xuống đây rồi xong xuôi bắt đầu mình đấu nối ở đây, thì lúc đó mình điều khiển cho cái đèn này. Rồi bây giờ mình sẽ đấu cái cặp dây nguồn này xuống bên dưới này cho các bạn xem ha.
Thì cứ xanh mình đấu xanh ha, đỏ mình đấu đỏ ha, để mình lấy lửa lấy nguội xuống, để một lát mình đấu cái bảng tốc độ ở dưới này. Thì các bạn khi mà các bạn đấu như vậy đó, các bạn cái cách đấu nó như vậy nè các bạn đây là cái dây này ở bên trên nè, thì các bạn sẽ tách nó ra, các bạn lấy kìm tách nó ra nha, chứ đừng có lấy dao gọt nó rất là lâu và nó dễ bị phạm vô cái lỗi đồng lắm. Các bạn tách ra như vậy đó, xong sau đó cái dây này nè các bạn cứ để cho nó bằng như vậy, các bạn lấy một cái kìm kẹp vô. Rồi cái cây thứ hai đó các bạn mới dùng để xả cái xoắn này ra ha. Đó, rồi các bạn nối vô. Còn cái sợi đỏ mình cũng nói vậy, nhưng mà các bạn nói á, nhớ cho nó so le ra, đừng có để hai cái mối nối nó sát nhau vậy ha, nguy hiểm ha, cho nó xa ra, hoặc là nối bên này cũng được đó. Nếu mà mình thuận tay thì mình nối bên này. Rồi khi tuốt cái dây các bạn nhớ chừa cái vỏ nhựa này ra nha, đừng có kéo ra hết ra nó bung ra, hồi nối đây cực ha. Rồi ngay chỗ cái đầu dây đèn này nè, thì trên cái mặt mà ngày hôm qua mình nói với các bạn á, là cái dây nguội mình đấu vô cái nguội ở trên này, nhưng mà á thôi các bạn đừng có nói đây ha, tại cái đường trục chính mình cũng hạn chế cái mối nối chỗ này ha. Các bạn cứ kéo cái cặp dây này, các bạn cứ đưa về đây, ở đây mình kéo lửa nguội xuống nè, để mình cung cấp cho cái ổ cắm. Rồi bây giờ mình sẽ đấu nối, thì thằng đỏ mình quy ước là lửa ha, một chút xíu đấu vô cái đầu cầu dao á, thì mình lấy cái dây đỏ mình cũng đấu lửa ha, dây xanh mình đấu nguội ha, lửa qua cầu chì, đây dây lửa nè đi qua cầu chì, rồi mình nối vô.
Rồi cầu chì đây, lửa đi qua cầu chì đi qua công tắc này về đèn. Đó, các bạn cứ nhớ như vậy là các bạn đấu bao nhiêu cái cũng không bao giờ xà lộn ha. Một đầu công tắc nối với dây đèn, đầu dây đèn còn lại nối về nguội. Đây nguội nó có ở đây luôn, vô đây. Rồi cái dây của cái ổ cắm ha, ổ cắm về nguội cũng vô đây luôn. Đó, rất là đơn giản thôi, các bạn cứ nhớ cái câu mình nói đó, tức là lửa đi qua cầu chì đi qua công tắc, đầu công tắc về đèn, đầu đèn còn lại về nguội. Lửa đi qua ổ cắm, đầu ổ cắm còn lại nối về nguội là chính xác ha. Các bạn cứ nhớ vậy là đấu không bao giờ mời sai được hết ha. Rồi, nói xong rồi đổ băng keo vô. Khi mà các bạn đấu dây xong các bạn mới lật ngửa cái tắp lôi lên vậy, thì cái đầu này các bạn để cho nó ngang ngang với lại cái nẹp như vậy ha. Đó, bắt đầu các bạn mới chỉnh dây nè. Đó, bẻ những cái mối nối này ra cho nó đừng có đụng nhau ha. Rồi, ép sát nó vô cho nó gọn gàng vô ha. Xong rồi mình lật qua. Rồi, bắt dít vô là xong. Đây ở chỗ này, nếu hai cái dây này mà nó dư dài quá đó thì các bạn đừng có cắt ha, uổng ha. Thì cái chỗ này nè, các bạn muốn gọn á, các bạn xoay cái cán kìm lại nè, các bạn quấn cho nó như vậy nè. Đó, để cái dây dư để mà ví dụ như sau này mà nó có bị cháy hay bị gì mình còn có cái đoạn dư ra để mình đấu ha, chứ mình cắt ngắn quá đó rồi mai mốt nó hụt mất công là mở ra nối bên trong nữa, rất là cực ha. Rồi đó, rồi bây giờ mình thử điện ha. Đó, các bạn thấy lửa không? Nguội. Thì cái quy ước ở trên cái CP đó các bạn, lửa là lúc nào cũng phải đấu ở bên trái ha, nguội là đấu bên phải. Đó, các bạn để ý cho mình cái đó ha, cái này là cái quy ước ha. Nhưng khi đi ra làm thực tế á, khi đi ra sửa điện á, thì các bạn là phải thử điện nha. Tại cái quy ước chứ nhiều khi những cái người thợ á, người ta làm á, người ta đấu mà đấu lộn á, thì nếu như mà mình không thử cái này á, khi mà mình sửa điện á, mình để ý á, thì nó sẽ dẫn đến những cái nguy hiểm cho mình ha. Rồi, ok. Rồi, vậy là xong.
Bây giờ mình bật CV lên ha. Đó, các bạn thấy không? Đèn sáng nè, tắt nè. Đó, rất là đơn giản thôi, không có gì khó hết. Rồi, như cái clip trước mình nói với các bạn đó, thì, cái clip trước mình nói là cái cầu chì là lúc nào cũng đi qua dây lửa ha. Thì khi mà mình đóng cái này vô nè, thì khi mình đóng cái công tắc này vô, đó, lửa nó sẽ đi qua đây, nó đi đến đây và nó về đèn, nó qua đèn, nó sẽ về nguội, thì cái đèn này nó sáng. Thì cái trường hợp nếu như mà mình đấu lộn cái chỗ này thì nó nguy hiểm như thế nào, thì bây giờ mình vẽ lại cho các bạn xem ha. Bây giờ cái dây lửa nè, mình đấu vô nguội nha, dây nguội mình sẽ đấu lửa ha. Rồi bây giờ cái trường hợp á, mà cái cầu chì á, mình đấu bình nguội nè các bạn bây giờ nguội qua cầu chì ha, rồi cầu chì đi qua công tắc ha, công tắc về đèn, công tắc về đèn, đèn về lửa, thì là cái đèn này nó vẫn sáng bình thường ha. Nhưng mà khi mà tắt cái công tắc này ra, đây là nó nằm chỗ này là các bạn, khi tắt công tắc này ra đó, các bạn thấy không, lửa nó còn nằm ở trong cái sợi dây này nè, lửa này. Thì khi mà tối á, các bạn mà đi ngủ á, mà đã tắt cái công tắc này rồi đó, mà các bạn thấy mấy cái đèn tiếp mà nó cứ mờ mà nó phừng lên đó, nó bị là do mình đấu lộn lửa nguội ngay chỗ này đó. Thì khi mà như vậy cái đèn mà nó phừng cái điện á, nó nằm ở trong cái bóng đèn này một thời gian nó sẽ làm cho cái bóng đèn này nó sẽ mau đứt đó. Như cái đèn tiếp á, cái đèn LED 2 á, thì các bạn sẽ thấy nó đen ở bên hai cái đầu đèn còn nếu chỗ này mà các bạn gắn những cái bóng đèn tiết kiệm điện ha, 2U 3U gì đó, thì cái chỗ này á, cái đèn này á, nó sẽ thay như là thay gỏi luôn á, nó sẽ cháy liên tục các bạn. Còn đối với những cái đèn LED cũng vậy, khi các bạn đấu ngược như vậy á, thì cái đèn LED nó cũng mau hơn. Nói chung là tất cả các bóng đèn mà đấu ngược dây như vậy nó mau hơn đó. Cái đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai, nó nguy hiểm ở chỗ này. Giả sử như là lửa đi qua cầu chì đi, khi các bạn mà tắt cái công tắc này đi đó, thì cái thằng này đi về đèn nó sẽ mất điện còn bây giờ nguội nó đi qua cái cầu chì khi các bạn tắt cái công tắc thì lửa nó sẽ lòn về nè, lửa nó lòn về, từ lửa nó qua cái bóng đèn nè nó qua bóng đèn, bắt đầu nó qua những cái sợi dây ở trong cái bóng đèn, bắt đầu nó lòn về đây. Thì trong cái trường hợp này, nếu như mà các bạn mà sửa điện ngay chỗ này, các bạn cứ cứ tưởng là mình tắt công tắc rồi, thậm chí là mở luôn cái nắp cầu chì ra mà leo lên đây thử đó, mà không có biết thử điện đó, không có biết thử điện, các bạn thử ngay đây đó, thì các bạn sẽ gặp nguy hiểm ngay chỗ này ha. Các bạn nên nhớ là cái đèn này mình gắn ở trên cao ha, thì các bạn đứng lên thang ha, không cẩn thận thử điện ngay chỗ này đó, nó sẽ mà bóc cái tay vô đây nó giật mình nha, mà từ trên cao té xuống là rất nguy hiểm nha các bạn. Khi mà con người ta mà bị điện giật á, thì có khuynh hướng là giật ra. Thì khi các bạn đứng trên thang á, mà giật ra vậy thì các bạn té sẽ bật ngửa ra, bật ngửa thì cái ót của mình á, nó sẽ đập xuống đất, thì lúc đó sẽ gặp nguy hiểm ha. Đó, các bạn cẩn thận giùm mình nha. Những cái này là những cái chuyện không đáng ha. Các bạn nhớ chú ý giùm mình, đi làm hoặc là sửa điện thì các bạn phải có cây viết thử điện. Nếu không có cây viết thử điện thì các bạn đừng có làm. Vừa rồi mình cũng hướng dẫn cho các bạn đi dây điện lắp được cái bóng đèn rồi cũng nói cho các bạn biết là cái nguy hiểm của cái lắp cái cầu chì mà nó sai á, nó vừa mau hư bóng đèn, mà khi sửa chữa thì nó sẽ gặp nguy hiểm ha. Thì cái chỗ này các bạn nhớ đấu đúng cho mình ha. Thì cái clip sau á, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn lắp cái đèn ở trong những cái tủ bếp á, sử dụng công tắc tủ lạnh ha. Đây mình sẽ cho các bạn xem trước ha. Đây là những cái tủ bếp của mình nè. Thì bây giờ mình phải làm sao? Mình mở ra, có đèn
sử dụng cái công tắc tủ lạnh nè các bạn. Cái này nó rất là tiện ha. Rồi mình xin dừng video clip đây ha. Nếu các bạn thấy video clip này nó hữu ích á, thì các bạn nhớ like và chia sẻ giúp mình. Nhớ bấm cái nút đăng ký, cái nút đỏ đỏ ở bên tay phải bên dưới màn hình á, nhớ bấm nút đăng ký giúp mình ha. Rồi xin cảm ơn các bạn.